Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Xuân Mạnh Vlog nha. Thì ngày hôm nay Mạnh có cái video đó là đào một cái móng. Ở đây cụ thể hơn, đây là một cái móng biệt thự các bạn ạ. Thì bề ngang bề dài con này nó rơi vào bề ngang, nó rơi vào khoảng 15-20 mét, 15 mét, mà bề dọc kia thì nó khoảng 16 mét. Mà xúc con này đang ở độ sâu khoảng 3,5 mét. Thì ở đây là cái móng này gồm có một con máy xúc 140 đời 2012 ở trên xúc lên ô tô. Thì cái giống máy này gầu nó to ấy, nên là nó không luồn lách vào đầu cọc được, thì bắt buộc phải có một con máy xích kìa, con Janma này, có con 50 này, nó ở dưới để nó sửa sang, nó vét các đầu cọc này và đào cái hố thang máy này. Đây các bạn này, đây cái chỗ sâu nhất là cái chỗ hố thang máy này. Đấy, thì con máy xích này có nhiệm vụ nó quăng đất lên để dùng cho con 140 kia xúc đất lên ô tô. Đấy, thì cái móng này là móng để xây cho cái khu nhà biệt thự. Biệt thự này 3 tầng, thự 3 tầng này, một tầng tum đây là gọi là 4 tầng, cộng với cái móng này xúc sâu 3,5 mét, thì cái này móng này rơi vào khoảng gần 700 khối đất đấy. Đấy, thì đã đào đây mất, hôm nay là ngày thứ 2 rồi, ngày hôm nay là ngày quyết định là xong xuôi đấy. Thì các bạn đào này là máy xúc lốp là nó hạn chế, lại gầu nó to, nó không móc vào đầu cọc, mà đầu cọc này là hạn chế để va phải đầu cọc. Vì vậy nó chuẩn bị một con máy xích nhỏ ở dưới kia xúc lên này. Đấy, thì đây là toàn thì trước là đã đào được một nửa rồi, thì ngày hôm nay là chỉ còn sót lại thôi. Hiện tại công nhân là góc kia đang sửa sang lại cái móng nhất là quanh góc cổ để cho nó đủ cái cao độ. Đấy, còn các đầu cọc này thì là máy xích, đây là ở dưới vét này. Đấy, đây là cái chỗ mà đang đào này là cái thang máy này. Đây, đây là toàn bộ cảnh trường. Thì cái đầu cọc này thì nó bắn bằng tay thôi, nó không cho bắn bằng máy. Thì cái đầu cọc này nó rất là yếu, bấy, kiểu bấy ấy, nên là bắn bằng máy thì nó sẽ rung, nên là nó sẽ ảnh hưởng chất lượng của cọc. Đấy, thì đây là toàn bộ xe ba chân đang đứng ở đây để phục vụ cho mốt. Chỗ này thì còn khoảng 3 xe nữa thôi, 2-3 xe nữa là cũng xong rồi. Con này con 140 này nó có thể với được tầm 3,5 mét này. Đấy, thì cái móng này đào, tại sao mà nhiều người là đào sâu, bảo đào sâu như thế này. Móng này thì ở dưới là có một cái tầng hầm, kia là hố thang máy. Đây như nhà người ta đại ra thì người ta làm hố thang máy thôi, còn đây là một cái hầm ở dưới. Thì cái hầm này có thể để là để đồ, hoặc là để xe, để bể nước các thứ ấy. Nhưng mà thường thường là hầm này người ta để đồ thôi, nhưng mà nhà giàu thì làm gì người ta để đây. Nhưng mà trong cái thiết kế của nó bắt buộc phải thiết kế, vì thế nên là bắt buộc phải có cái hầm này. Đấy, cái móng này thì hiện tại ở đây là mình đang nhận khối lượng các bạn. Vì vậy là mình đánh nhanh thắng nhanh, đánh nhanh cứ gọn thôi. Đấy, để xúc con này là xúc lên xe, toàn xe ba chân nhà chạy. Vì vậy là khi mà xúc lên xe thì mình cứ phải xúc đẩy nhé. Mình xúc đẩy lên, nhưng khối lượng mà nhận khối lượng chứ không phải nhận chuyên. Mình nhận khối lượng xúc đẩy xe lên cao lên. Đấy, máy trên thì có điều hòa thì sẽ mát rượi tươi. Còn ông máy xích này thì đang lái máy đời cao hơn, là điều máy mui trần và điều hòa 85 chiều luôn. Đây công việc của nó thì chỉ có loanh quanh sửa 3-4 cái đầu cọc thôi, chứ không có cái gì là khó khăn cả. Là cái nóng móng này sau khi họ thi công các bạn nhé, thì sau khi thi công xong rồi họ sẽ đổ một lớp giằng và lớp nền bên dưới, họ xây hầm lên thôi, chứ không phải lấp cát lấp đất vào móng này nữa. Có chăng hoa lấp ấy, là lấp sát ngay chỗ cái gầu máy nhỏ đang múc. Đây sau này là ở đây nó sẽ phải lấp sát chân vào ấy, vì nó đổ, nó đổ bê tông lên rồi. Móng là sau này nó sẽ đưa cái cát lấp sát thôi. Đấy, hiện tại thì thi công móng ở đây là địa hình rộng nên là máy to làm được, mà máy 55 đưa vào đây thì không làm được, tại vì máy này ở đây nó vướng lắm. Nó vướng một cái đó là máy 55 không có cái tầm cần mà với được. Đây 140 các bạn có thể thấy này, đây nó xúc xe xong rồi nó với mà nhiều khi gần hết tầm cần rồi. Trông nhìn cái móng thì thực ra là thấp rồi thôi, nhưng mà sâu hơn 3 mét đấy, 3,5 mét đấy. Đợi dài thang máy thì phải đây, hết cần chưa các bạn, đấy, xuống hết tầm cần luôn. Hầu như làm như này phải có máy xích ở dưới nó phụ, dọn dẹp này, rồi sửa sang lại móng thì mới được. Đấy, thì đây là một cái móng siêu to luôn, nó rơi thì vào 700 khối đấy, 600-700 khối.
Đây cái nhà các bạn có thể nhìn cái nhà bên cạnh đấy là mấy cái nhà đấy là cái nhà xây xong rồi. Cái nhà đấy là cũng một là móng biệt thự thôi chứ không có gì khác. Đấy. Thì cũng rất dễ dàng thôi, mình triển khai theo cái phương án đó là cứ như thế này là rồi này trở đi. Đứng này trở đi. Thì ở đây toàn bộ là toàn các đại ca lấy máy già rồi, gặp những quả móng như thế này thì quá là đơn giản. Đấy. Giống như các bạn có thể móc đầu cọc này, các bạn nhìn thấy máy bé đang làm móc này có cái cọc to kia nó vướng cần, nếu không có cái cọc đấy, mấy cái cọc đấy nó ở thấp thì cái việc mà vét đầu cọc nó lại trở nên quá đơn giản và dễ dàng, đúng không? Nhưng mà đây cái đầu cọc nó cao nên mình vét làm sao mà nhất không va vào cọc này, hai nữa là không va vào máy này, tại vì đầu cọc nó lên cao, nó va vào máy thì đục tiêu này, chảy sơn chảy xiết, đúng không ạ? Nên là đây toàn bộ là toàn những người chuyên đào móng quen rồi. Thực ra cái móng này thì chả có gì khó, cọc này thì nó không dày lắm, thì mình chỉ vét nó sạch sẽ là được, còn bao nhiêu chỉ quăng lên. Máy to thì không phải luồn lách nhưng cũng dễ, máy to thì xúc đất lên xe thôi, đấy là rất là dễ dàng. Đấy. Đấy. Sau khi xong rồi thì phải chỉ đợi xe ô tô vào xúc thôi. Đấy. Nó chỉ có thế này thôi. Ở đây là một cái móng, thì móng này thì mình nhận theo khối lượng, nhưng mà khối lượng này mạnh không làm rõ là nhận bao nhiêu một khối, nhưng đây toàn bộ móng hầu như làm nhận khối lượng hết. Mình xúc, mình tự có máy xúc, mình xúc mình lấy xe. Đấy. Ngoài ra thời gian chơi thì đậu đây, phục vụ công nhân chuyển đồ xuống. Đấy. Luôn hết rồi. Đây, tổng cái móng này là không như các móng khác còn không làm hầm thì mình họ xây lên mình thì lấp, móng này hầu như là không cần phải lấp, tại đây làm hầm mà. Đấy. Các bạn lưu ý khi di chuyển nhá, đây này, đấy máy xích di chuyển lưu ý khi mà di chuyển cọc kia đâm vào cọc của sắt thép nó chọc vào trong xích, nó kẹp với xích, nhẹ nhẹ kẹp xích không sao, nhiều khi sắt thép nó dài nó chọc vào tiêu dưới gầm rất là phức tạp đó. Đấy. Lại vét đầu cọc vậy, vét đầu cọc mình chú ý thêm một tí nữa là ok. Đây thì đây toàn bộ cái khung cảnh cái móng thi công đây. Nhìn vậy nhưng mà nó rất là nhiều đất đấy các bạn, mà cái đất đỏ ở dưới này có thể lấy về để trồng 3 cây được, tại đất đỏ này, hoặc là họ làm đất gạch ấy. Đấy. Nhưng mà trồng cây tức là ở đây trồng 3 cây bình thường thôi chứ không phải là lấy đất này làm đất màu nhé. Đấy, đất này nó cằn nó không còn được đẹp nữa. Đấy. Thì chỉ còn đôi ra xe nữa là xong rồi, chứ không còn gì nhiều đâu. Đấy. Máy mình đây chỉ gạt làm máy xích chỉ gạt bằng sơ sơ một tí như thế này thôi. Thì khi nữa sau khi nữa làm xong thì ở đây họ sẽ chở khoảng một xe cáp 12 khối vào đây, 12 13 khối vào và quăng xuống. Máy nhỏ san sơ ra, và bao nhiêu công nhân họ san một tay một lớp cát mỏng để cho nó bằng phẳng đi, cho ý là cho nó cao độ bằng phẳng đi, thì lát nữa chạm bạt hay lót chặt bê tông với cái gì thì nó cũng sẽ đẹp hơn. Đấy, thì quy trình làm móng thì nó đây nó như thế thôi. Đầu tiên quy trình làm móng đây là đào hết, sau đó bắt đầu là vét các đầu cắt đầu vét. Thì ở dưới đây luôn luôn có một kỹ thuật và các công nhân đi theo để chỉ đạo cho mình đào, nên là ai mà nhận những cái móng này không sợ quan ngại là không biết đào như này. Đấy, thì công nhân đây họ sẽ đục đầu cọc, thì đầu cọc này như nãy mình có nói là toàn bộ phải đục bằng tay hết, không cho máy đục. Đấy. Tại máy mình toàn máy to đục với đây nó rung, vì vậy phải dùng tất cả bằng đục tay hết. Thì các bạn đục tay về này, đục tay về thì
tí nữa mà công nhân họ không đục được nữa thì họ bẻ cắt sắt đi tới cái tận dưới chân đứng đấy thì sẽ quăng lên trên bờ. Thì đây trên bờ có đống cọc đấy, thì một là xúc đi, hai là máy mình mà có cái đục đấy, mình đục mình lấy sắt đấy. Cái này là mình đục được mình lấy, thì nếu mình không lấy mà mình xúc đi thì vậy thôi, nếu mình xin được thì được cái tiền thôi đấy. Thì trên đây là cái video Mạnh giới thiệu cho là mọi người là đào một cái móng âm 3,5 m, có đầu cọc đấy, móng to. Thì anh em nào có nhu cầu về đào móng hay là cần thêm máy thì có thể liên hệ Mạnh nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi clip của Mạnh. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các clip tiếp theo.